Yes, I'm here now. Oh, สวัสดีค่ะอาจารย์ Ajahn Sujin. สวัสดีค่ะ Xin chào very Ajahn. happy สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อาจารย์ xin chào tất cả mọi người ạ. Vâng, so shall we start? Yes, please. Yeah. So there's one person, Miss Ha, that we all know well. She's from Nha Trang, and she has a question. So I would like to invite her to speak in Vietnamese, and then Untitled will translate into Vietnamese. Chị Hà, em mời chị Hà bắt đầu ạ. Dạ không biết con nói có được rõ không ạ? Dạ con xin kính chào Ajahn và toàn thể pháp đàn ạ. Dạ nghe được chị. Thì có cái duyên là được nghe một vị giảng rằng là bây giờ nếu như mà mình theo cái hiểu hiện giờ của mình đó, thì còn tham sân si, còn tất cả các pháp phiền não thì mình hãy làm theo những cái điều mà đừng ngoài quá cái phạm vi, cái sức của mình, cái hiểu của mình, và mình hãy làm theo cái cảm nhận riêng của mình trong việc làm phước. Chẳng hạn là có người thì đặt lên câu hỏi là nếu mà phước thì khi mà con cúng dường thì con cũng tranh thủ, nhưng mà có những cái đạo hữu cần thì con phải chia sẻ, thì như vậy con còn có phước hay không? Thì vị sư đó mới khuyên rằng là thời Đức Phật đã dành phước rồi, và cái vị tu đạo quần cũng tranh thủ để làm phước. Như vậy thì tùy cái người đó mà biết cách như thế nào để mà xử lý. Còn vị sư ấy mới đưa ra những cái câu chuyện mà thời trước còn Đức Phật là việc nhiều vị, chẳng hạn như cô Ambali kỹ nữ khi mà dân cúng tới Đức Phật thì cô ấy cũng không thể nhượng cho có những cái vị khác, dù là đánh đổi cả một cái quốc độ. Thì đó là như vậy. Cho nên vị sư mới dẫn dắt là việc làm phước thì phải tranh thủ. Có nghĩa là tu đạo quần còn có thể là cũng tranh thủ như vậy, là ích kỷ như vậy. Thì con mới thấy là cái vị tu đạo quần thì đã đoạn tận được cái ích kỷ và bủn xỉn và ghen tị. Cho nên là trong cái ý của cái bài kinh vừa rồi con thấy nó không có cái sự thống nhất trong tam tạng, cho nên xin Ajahn làm rõ hơn Dạ, con xin hết So Ajahn, we have questions from Ms. Ha from Nha Trang. It's about dana. Because as he heard from one teacher, he said that it depends on one's own level of understanding that people should take advantage of doing good deeds whenever they can. And then they used a sutta as proof for doing good deeds, because he said because he said we should take every opportunity to do good deeds, even sometimes it may lead to fighting with each other in doing so. And improving for this, he has extracted from a sutta, and I can read the sutta as now, about Roja and the Mala having seen the truth. It's part of the Vinaya. Yes. About Roja and Mala, they having seen the truth, having mastered the truth, having understood the truth, having penetrated the truth, and having overcome uncertainty, having dispelled all doubts, having gained full knowledge, dependent on no one else for knowledge of the doctrine of the teacher, thus spoke to the Lord Buddha. May the Venerable One be pleased, Lord, to receive from me alone, and not from others, the requisites of the order, that is to say,
robes and food, and dwelling place, and the medicine for the use of the sick. Whosoever rose up with the knowledge of a disciple, and with the insight of a disciple, having perceived the truth, even as you have, they will also think. Oh, what the vulnerable ones should be pleased to receive from me alone, and not from the others, the requisites of the order. Therefore, Roja, they shall receive them from you indeed, but also from others. Could you have to further elaborate about the situation? Ajahn? I think there are so many words, but if there is no clear understanding of one of them, just one at a time, it's impossible to understand what is meant by all the words which we heard now. So the truth, are we talking about the truth? Vừa rồi Ajahn có nói là có rất nhiều cái từ trong những gì mà chúng ta vừa được nghe, nhưng mà nếu như chúng ta không hiểu rõ những cái nghĩa của những cái từng lời từng từ một thì chúng ta sẽ không thể hiểu được sự thật. Vậy thì vừa rồi là chúng ta đang nói về những từ về sự thật hay là thế nào? Are we talking about the truth now? No, I think it's not really about the truth now. Just something that we don't really get from reading the Vinaya. That's why please just talk about or discuss just about one word to understand the truth of that word. There must be the truth of each word of the Buddha. The truth is all there in his words. So what it's about now? It's about Sotapanna asking the Buddha to give the permission to give to all the bhikkhus, but that he wished that all the bhikkhu only receive from himself and not from others. What is that? So because as we understand, Sotapanna is free from Macharya. Yes. So when he asked that the bhikkhu only receive from him the requisites, how we should understand the citta when he says so? Is it different in the wordings or? What is a Sotapanna or who is a Sotapanna? Bậc thánh dự lưu là ai và thế nào là một bậc thánh dự lưu? So it's the one who has reached the wisdom to the degree that has eradicated all wrong view. And wrong view, doubt, and wrong practice, and also Macharya and envy. Did Anathapindika give all he have to his nephew, who asked him from time to time? Vừa rồi thì sau khi Ajahn có hỏi là một bậc thánh Tu Đà Hoàn là ai thì cũng đã trả lời Ajahn là một bậc đã phát triển trí tuệ tới mức độ tận diệt được tà kiến, tới cấm thủ và hoài nghi, cũng như là Macharya là buồn xẻn và ghen tị. Sau đấy thì Ajahn còn nói là ngài cấp cô độc thì có cho tài sản của mình cho cháu của mình không? And at the end he didn't give him anything at all. See, and Anathapindika was a Sotapanna. Và ngài
cấp cô độc đã không cho người cháu của mình gì cả một chút nào, và ngài cấp cô độc thì là một bậc thánh Tu Đà Hoàn. So it does mean that give everything to everyone at all, but to the person who is needy, and it's time better to give when it's right occasion. Vì vậy không phải là bố thí cho tất cả mọi người, mà bố thí cho những người thực sự cần thiết ở cái thời điểm phù hợp, và ở đây là người rất là xứng đáng ở tại cái thời điểm nó chín mùi, hay là tại cái thời điểm phù hợp của nó. Is there any question? Có câu hỏi nào không? So, chị Hà có hỏi gì không chị Hà? Nếu mà còn chưa rõ chị cứ hỏi tiếp đi ạ. Dạ Hà cũng chưa có câu hỏi nữa. Để Hà đang suy xét thêm cái lời Ajahn vừa dạy à. So that means that when he said so, he was thinking about he was probably thinking about giving out all of his fortune to the bhikkhu. When it's right thing to do, he would do, but when it's not right, he wouldn't do at all. The same as us, we don't give money to the monk at all. Và vừa rồi Ajahn có nói là những cái điều gì đúng đắn thì vị ấy sẽ làm, còn những cái gì không đúng đắn thì vị ấy sẽ không làm. Như là chúng ta thì chúng ta không có cúng dường tiền cho các vị tỳ kheo chẳng hạn. And to give with right purpose, not the wrong purpose. Và khi cúng dường thì cũng cúng dường với mục tiêu đúng, chứ không phải vì mục tiêu sai. But the most important thing is not just thinking about situation. What about to be a Sotapanna? How to attain such understanding? Nhưng mà mấu chốt không phải là nghĩ về những câu chuyện khác nhau, mà phải suy xét thêm là để trở thành một vị thánh dự lưu, một vị thánh Tu Đà Hoàn, thì cái điều gì đưa đến cái kết quả là trở thành một vị thánh như vậy. Instead of thinking what a Sotapanna would do, what about the understanding of Sotapanna? What conditions such understanding? Thay cho nghĩ là một vị thánh Tu Đà Hoàn sẽ làm gì, thì hãy nghĩ đến những cái duyên để đưa đến sự giác ngộ để trở thành bậc thánh Tu Đà Hoàn. Otherwise, it's just thinking about a Sotapanna, but not the way to develop understanding to that degree. Nếu không thì ta chỉ nghĩ đến vị thánh Tu Đà Hoàn mà không nghĩ đến con đường phát triển trí tuệ để đạt tới mức độ đó. What is better? Just to think about the story of a Sotapanna, or the way to develop understanding to attain enlightenment? Cái gì tốt hơn, nghĩ về bậc thánh Tu Đà Hoàn hay là suy xét về con đường đưa đến sự giác ngộ? I think for sure the way to enlightenment is much better, but because one monk he used this story from the text, from the scriptures, to advocate that that is the people who fight or who try to offer to the monks is the right thing to do. Even like you have two people wanting to do offering, and you should try to do it, because the Sotapanna also try to do that. So we feel that it's not a right interpretation of this part in the Vinaya. So what will you do?
You, Vâng, vừa rồi, not the others. For you, just for you. What would you do? well, I don't really think about that part because I think the the teaching as a whole is more important than something. And sometimes I think that the small details like that depends on the Pali and many things. It doesn't change the fact that the development of understanding is the development of what is appearing now, and the moment of akusala trying to give is akusala. But it's more, and I will translate that into Vietnamese first. Vừa rồi Ajahn có nói, vừa rồi khi mà Ajahn có hỏi như vậy thì con có nói là thực ra thì mọi người chắc là cũng nghĩ là cái con đường phát triển trí tuệ thì quan trọng hơn. Tuy nhiên thì nó lại liên quan đến việc là một vị sư có sử dụng cái ví dụ đó để chứng tỏ rằng là cái việc mà các Phật tử nên là cứ dành để cúng dường thì là cái việc cũng nên làm, và bởi vì vị Thánh Tu Đà Hoàn thì cũng làm như vậy. Và mặc dù là chúng ta cảm thấy là cái đó nó có một cái gì đó nó không đúng, nhưng mà cũng muốn là Ajahn giúp chúng ta chỉ ra được một cách rõ ràng hơn. Thế Ajahn mới bảo là đấy là vị sư thì nói như vậy, thế còn cá nhân bạn thì bạn nghĩ thế nào? Thì con còn nói là với cá nhân con thì con không cảm thấy là một cái đoạn như vậy nó thay đổi gì với bản chất của con đường phát triển hiểu biết. Bởi vì đôi khi những cái đoạn như vậy nó còn tùy thuộc rất là nhiều vào cái bản gốc tiếng Pali là gì, rồi thực sự cái ý nghĩ của vị Tu Đà Hoàn khi ấy thì là như thế nào. Nhiều thứ mình mình không biết, nhưng mà cái con đường phát triển trí tuệ thì nó vẫn là như vậy và nó là quan trọng hơn. Thì không biết là chị Hà có đưa ra ý kiến gì thêm sau câu hỏi của Ajahn không ạ? According to some detail I'm reading, that when the Buddha preached to Roja, he asked that he could offer hospitality, and the Buddha refused this at first and said Roja must take his turn with others in showing hospitality. And then after he found he had to wait a long time, he made inquiries and found that the monks had a shortage of green vegetables and pastry, and he consulted an Ananda, and with the Buddha's approval offered these things to the Buddha and the monks. So it always depends on the circumstances. Only the Buddha could know what was right and what was appropriate, and we don't know when we read it at all. We don't know what the citas are, and when he was so keen to give, whether it's kusala or akusala citas, just like when we give and someone sees that we're keen to give, who knows the different citas at different moments. So as Jan said, we can think about the situation and think that people are fighting, but there's no comment about anyone fighting. Maybe one has some special offering one would like to give, something unusual like some special food, or so who knows the citas at each moment. And even Sotapanna has attachment to giving too, but the Buddha approved it, so he knows that it's beneficial for him to give in this way. So you said that at first you wanted to give hospitality to the monks, and then because there were many people who are queuing to do it, right? Yes, so the Buddha refused at first, but then when he found he had to wait a long time, he was very wealthy apparently, and he discovered that what the monks had a special shortage of vegetables and some special foods. Okay. And he spoke to Ananda, and with the Buddha's approval, he was able to offer these things alone. Và vừa rồi thì bà Sarah có nói là khi mà bà đọc vào những cái chi tiết, quên chưa hỏi bà rõ là cái chi tiết đó là cũng ở trong cái phần tạng luật đó hay là ở trong phần chú giải, nhưng mà có nói rằng là lúc đầu thì vị thánh vị Roja này, vị ấy muốn cúng dường chỗ ở cho các vị tỳ kheo, nhưng mà Đức Phật từ chối, bởi vì có rất là nhiều người cũng muốn làm như vậy.
Và sau đó thì vị ấy là một người rất là giàu có, và vị ấy đã biết được là các vị tỳ kheo đang thiếu thốn về rau quả và thuốc men. Thì vị ấy đã đề nghị là được cúng dường rau quả và thuốc men, và một mình vị ấy thôi. Thì khi ấy thì Đức Phật đã đồng ý. Và như vậy thì thực ra chúng ta cũng không biết được là tâm của vị ấy cụ thể như thế nào, và nó còn tùy thuộc vào bối cảnh nữa. Mình không thể suy đoán được hoàn toàn là khi ấy vị ấy cúng dường với cái tâm buồn xỉn hay là như thế nào. Và đương nhiên là một vị thánh Tu Đà Hoàn thì cũng vẫn còn cái sự dính mắc, chứ không phải là không còn sự dính mắc. But having no attachment, still having attachment is one thing, but Macharya, like just it, we cannot say that is Macharya. No Macharya, because he's enlightened. And Jonathan wants to add a comment. Just on this point, okay. I'd like to, I don't know if this was read out earlier, but after Roja made his request to be the only one to give alms to the Buddha and the monks, the Buddha replied, he said, whosoever with the knowledge of a disciple and with the insight of a disciple has perceived the truth, even as you have, they also will think, oh, that the Venerable Ones should be pleased to receive from me alone and not from others the requisites of the order. Mm-hmm. Therefore they shall receive them from you, and indeed, but also from others. So this is a thought. The thought that Roja had is a thought that occurs to those who become enlightened, as Roja did. Mm-hmm. So I don't think it can be. It may sound to us like there's some sort of wanting to have all the merit for themselves, but I really doubt that is the intended meaning of it, because it happens to regularly to those who become enlightened. Okay, thank you. Very good point. Vừa rồi ông John có đọc một cái đoạn cũng ở trong cái phần nói về sự việc đó liên quan đến ngài Roja. Thì sau khi mà ngài Roja có xin Đức Phật là sẽ cúng dường một mình cúng dường cho Đức Phật và các vị tỳ kheo, thì Đức Phật có trả lời vị ấy là bất cứ một người nào, con chỉ nói theo trí nhớ thôi chứ không phải là cái văn đúng hoàn toàn của nó, là bất cứ người nào mà trở thành một bậc thánh đệ tử, người nào đã thấy được sự thật với tuệ giác, thì đều có ý nghĩ là sẽ cúng dường cho các vị, một mình sẽ cúng dường cho toàn bộ tăng đoàn. Như vậy thì rõ ràng có vẻ như là qua lời của Đức Phật thì đó là một cái suy nghĩ rất là bình thường của tất cả những người đã trở thành bậc thánh. Như vậy thì ta không thể nghĩ rằng là đó là do tâm gọi là buồn xỉn được, bởi vì mặc dù nghe thì có vẻ như là ích kỷ, chỉ muốn cho mình, nhưng mà chắc chắn nó không phải xuất phát từ tâm ích kỷ. Và vì vậy Đức Phật còn nói là bởi vì vị thánh nào cũng có ý nghĩ như vậy, cho nên các vị tỳ kheo sẽ nhận đồ cúng dường từ cả ngươi và những cái vị khác nữa. Like saying, having understood the truths and all wrong view is eradicated and Nibbana has been realized, may I show my great respect to the Sangha here by making this offering, something like that. Cái đó có thể hiểu được tương tự như là khi nói rằng sau khi đã giác ngộ về sự thật, thì con xin cúng dường đến toàn bộ tăng đoàn với sự cung kính cúng dường hết mình, ví dụ như vậy. Thì chúng ta cũng có thể hiểu tương tự cái suy nghĩ theo cách ấy. Chị Hà nghĩ sao chị Hà? And as Ajahn said, we have to consider each word. What does it mean to understand the
noble truths? What does it mean to become a Sotapanna? What kind of Chitta realizes the truth? And what kind of respect is shown? And is it respect to individual monks or to the Buddha and the Sangha that have passed the Dhamma, made the truths clear to us? Và như là Ajahn đã nói thì mỗi một từ cần phải được suy xét rất là kỹ càng. Ví dụ như là từ thánh dự lưu hay là thánh tu đà hoàn, điều ấy có nghĩa là gì? Cái sự thật mà vị ấy đã giác ngộ là gì? Và khi mà vị ấy tỏ cái sự cung kính là vị ấy tỏ sự cung kính với chỉ một vị tỳ kheo hay là một người nào đó hay là với cả tăng đoàn, thì tâm của vị ấy có rõ ràng với chúng ta hay không? It's a good example of how we can talk about all sorts of situations, circumstances, and make judgments according to people's motives. But actually, it's only by understanding the chitta at this moment that anything can be known about what is kusala and what is akusala, what is generosity, what is stinginess. And only Panya can know at the very moment when that kind of chitta of generous or stingy arises. No one else can tell from the circumstance or the story. Và đây là một cái ví dụ rất là tốt để cho thấy rằng sẽ không dễ để phán đoán về những cái tình huống, về câu chuyện và nói rằng là tâm người ấy là như thế này và tâm người ấy là như thế kia, để đưa ra những cái kết luận chỉ bằng sự hiểu biết về những gì ở trong khoảnh khắc này thì mới có thể hiểu được thực sự cái gì là thiện và cái gì là bất thiện, và những cái và có những cái mức độ rất là khác nhau. And it may be a matter of the way it's worded, because I think the gist of Roha's request or comment is that out of gratitude he was offering to supply the Buddha with requisites for the rest of his life. Và ông Jonathan cũng thêm vào là cũng có thể đấy là do cái cách mà người ta đặt cái câu chữ vào đó, nó có thể thay đổi ý nghĩa. Ví dụ như là cái lời nói đó nó cũng có thể là thể hiện cái sự biết ơn, sự tri ân của Roja và mong cúng dường đến tăng đoàn trong phần còn lại của cuộc đời mình. Dạ, Hà thì Hà suy xét rằng là được có cái hiểu thì nó được học từ trước đến giờ thì có cái hiểu hơn một chút thì có cái niềm tin về sự thật và những cái gì hiểu hiện giờ, và cái mức độ nó nếu như mà từ cái mức độ mà phàm nhân cho đến mà tới cái mức mà bậc thánh tu đà quần thì cái ý nghĩa của quý vị bậc thánh tu đà quần rất là lớn và giá trị, cho nên khi mà được nghe một cái đoạn kinh như vậy thì cũng không làm cho Hà có cái hoài nghi, mà chỉ muốn làm rõ hơn để những đạo hữu khác họ chưa có cái niềm tin đúng đắn thì họ nghe được cái thông tin, được lời giải thích rõ ràng hơn và Hà cảm nghe rất là tri ân những vị thầy đã chia sẻ rất là rõ nét Dạ, Hà cảm ơn ạ. So from her understanding so far, she realized the importance of understanding about realities now. So even with just the part of the sutta, it doesn't mean the whole Tipitaka, and it doesn't make her not less believe in the Buddha's teaching, but he just to make sure to be clear, because some others may misunderstood about that. And thank you for all the explanation which is clear to her, because she understands that it's really different from the understanding of the normal people and a disciple and those who already enlightened. It's really much different. So there will be no doubt about that.
Are you speaking, Ajahn? Because we don't hear you. Yes. Is there Okay. any truth now? Hiện giờ có sự thật nào không? Yes. What is that? Sound. Okay. Who has thought about sound before as just a moment that it arises and falls away, unknown as it is all the time? Vừa rồi Ajahn có hỏi là thế hiện giờ có sự thật nào không? Thì và trả lời Ajahn là có. Ajahn nói là có cái gì? Thì bảo có âm thanh. Ajahn nói rằng là có ai nghĩ về cái sự thật của âm thanh trước đó rằng đó chỉ là một thực tại sinh khởi, có tính chất của nó được kinh nghiệm và diệt đi. What appears now arises and falls away unknowingly all the time in one's life if there is no understanding of any word of the Buddha as not self. Tất cả những thực tại hiện giờ sinh khởi và diệt đi đều diễn ra mà không hề được biết nếu như không có những lời dạy của Đức Phật về sự thật của những cái thực tại ấy. So the best moment in life, every life, is to understand what Buddha taught, just from word to word, like Dhamma. Who knows Dhamma now? Without hearing the teachings. Và từ cái điều quý giá trong cuộc đời là hiểu về cái sự thật từ cái kiếp này sang kiếp khác, chẳng hạn như là pháp hiện giờ có pháp nào, hiện giờ pháp là gì? No understanding of any reality which from moment to moment go on all the time. Không có Never hiểu to chút return. nào về các thực tại sinh khởi và diệt đi từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác, không bao giờ quay trở lại. Even a moment of begin to be interested to the word of truth of whatever appears now is so very, very precious. Dù là một khoảnh khắc quan tâm đến sự thật về những gì đang xuất hiện hiện giờ thì cũng vô cùng quý báu. Otherwise we will be lost in the forest all the time in life. Forest of ignorance. Nếu không thì chúng ta sẽ bị lạc trong cái cánh rừng của vô minh suốt cả cuộc đời, từ kiếp này sang kiếp khác. And when one heard about the truth of any word Buddha said is so very deep, very subtle, but it could be understood little by little. Shouldn't one start to pay attention to his word better and better to see the value of his words? Và mỗi khi chúng ta nghe được những cái lời dạy của Đức Phật thì nó đều khiến mọi thứ được trở nên rõ ràng hơn một chút. Vậy chúng ta chẳng nên chú ý hơn đến những lời dạy ấy để hiểu càng ngày càng rõ hơn từng từ trong những gì Ngài đã dạy. What are there in life from moment of birth to death are all dhammas, no one at all. Những gì có những cái gì tồn tại từ khi sinh ra cho đến khi chết đi thì đều là pháp, không có ai ở đó cả. Even seeing right now, how far and how long will it take to understand that there is no one and nothing in that which is seen at all? Ngay cả về cái thấy hiện giờ thì phải cần bao lâu để nhận ra rằng là cái thấy đang thấy và cái được thấy thì không có một ai ở trong đó cả. If there is no listening in a day, it's impossible to think about the words of the Buddha in a day. Nếu như chúng ta không nghe pháp thì sẽ chẳng suy nghĩ gì về giáo lý của Đức Phật trong cuộc sống. From morning up to now, who thought about the words of the Buddha, which talk about that which appears now? Từ sáng đến giờ có ai nghĩ đến những lời dạy của Đức Phật dạy về những gì đang xuất hiện trong khoảnh khắc hiện tại? Moments without understanding is gone all day, all life. So it's just like useless life. Just to be born and die and nothing at all. Nothing left as this personality anymore.
và sinh khởi rồi diệt đi, và cứ như vậy đến khi chấm dứt cái cuộc đời này thì cũng là sự chấm dứt, không còn có cái gọi là cái cá nhân này nữa. Is hardness appearing now? Hiện giờ đặc tính cứng có xuất hiện không? Is there any understanding of it as not self, nothing in it? Có cái hiểu nào về cái cứng hiện giờ rằng nó là vô ngã, không có cái gì ở trong đó không? How can it appear as no one, nothing at all? Because as moment of seeing, there is also the thinking underlined as there are my legs, my arms and everything. Có thể hiểu được đó nó là vô ngã hay không, bởi vì ở ngay cái khoảnh khắc của xúc chạm hay là ở khoảnh khắc của cái thấy thì liền sau đó đã có suy nghĩ với cái ý nghĩ rằng đây là chân của ta hay là tay của ta. And what is true, at moment there is no other things at all, only that which experience and that which is seen. No thing, it's the beginning of understanding of no self. Và đâu là sự thật? Ở mỗi một khoảnh khắc thì chỉ có cái kinh nghiệm, cái sinh khởi để kinh nghiệm, và thực tại không kinh nghiệm gì cả, chứ không có một tự ngã hay con người nào ở đó. Otherwise, there must be the idea of self and things all the time, without understanding a moment that nothing is there, only seeing and that which is seen, just in a moment, very, very short. Nếu không có cái hiểu về sự thật ở mỗi khoảnh khắc, chẳng hạn như là khoảnh khắc của cái thấy, chỉ là một khoảnh khắc của thấy, sinh khởi và diệt đi, một cái được thấy rất là ngắn ngủi, thì sẽ luôn có ý niệm về ai đó hay cái gì đó suốt cả ngày. Is it boring to hear this again and again? Just all about very simple reality in a day, like seeing, hearing, smelling, tasting, touching. But it is the beginning of seeing the value of paying attention to it, to develop the understanding of it as the Buddha enlightened. Liệu có nhàm chán khi mà cứ nghe đi nghe lại về những cái điều có vẻ như là đơn giản, như là cái thấy hay là đối tượng thị giác hay là cái nghe suốt cả ngày hay không? Tuy nhiên đấy chính là cái sự khởi đầu của sự phát triển hiểu biết, khi chúng ta để ý hơn đến những gì Đức Phật dạy về các pháp chân đế xuất hiện trong cuộc sống của chúng ta. Otherwise, there wouldn't be the conditions for understanding directly of that which appears now, just one at a time. Nếu không thì sẽ không có cái duyên cho sự phát triển hiểu biết để có thể kinh nghiệm trực tiếp về từng thực tại một cách riêng rẽ. And if this understanding is not developed, it's impossible to understand the higher understanding beyond the intellectual understanding. Và nếu hiểu biết này nó không được phát triển hơn thêm thì sẽ không thể nào có được cái mức độ hiểu biết hơn thế nữa, tức là mức độ kinh nghiệm trực tiếp. And if we don't talk about it now, who can think that at moment of seeing there can be only just two realities, nothing more at all? Và nếu như chúng ta không nói đến điều này thì liệu có ai nghĩ được rằng ở khoảnh khắc của cái thấy thì chỉ có hai loại thực tại kinh nghiệm và thực tại được kinh nghiệm là đối tượng thị giác mà thôi, không có ai ở đó cả. That's why listening to the teachings of the Buddha to condition the understanding of no self. Otherwise, there must be the idea of self from life to life, again and again, more and more, attachment and ignorance. Vì vậy, nghe những lời dạy của Đức Phật để thực sự hiểu rằng là không có một tự ngã nào cả. Nếu không thì sẽ vẫn cứ có những cái ý niệm về ngã, vô minh và dính mắc cho đến cuối cuộc đời, rồi từ kiếp này sang kiếp khác, lặp đi lặp lại. And one can understand one's own
understanding, whether there is enough understanding of seeing right now as not me, and that which is seen is just a moment very short of that which can be seen. Và ai có thể hiểu, mỗi người sẽ phải tự hiểu được cái mức độ hiểu biết của mình hiện giờ, liệu có cái hiểu rằng cái thấy thì không phải là mình, và cái được thấy thì chỉ là đối tượng thị giác, chỉ là cái được thấy, không có thứ gì hay con người nào ở trong đó. It's the truth of its arising and falling away is so very subtle. We do not have to go away and find it at other place. Just here and now it's there. But the depth is that it arises and falls away instantly. What appears is only as nimitta. Và cái sự thật hiện giờ thì nó đang ở ngay đây. Chúng ta không cần phải đi tìm kiếm nó ở đâu cả. Các pháp hiện giờ đang sinh khởi và diệt đi, và cái xuất hiện thì chỉ là bóng ảnh, là tướng nimitta của nó mà thôi. What is not nimitta? Có cái gì không phải là nimitta? So underline, not just that appears as something, nothing, because reality is conditioned to arise and fall away succeedingly in split second. That's why only one moment or our reality cannot be directly understood. Only nimitta can appear to be object of understanding from one characteristic to another one, little by little. Vừa rồi có một đoạn đầu Ajahn nói thì không có rõ ý lắm, nhưng mà sau đó Ajahn có nói là đại ý là các thực tại thì nó sinh khởi và diệt đi, và không thể kinh nghiệm trực tiếp một thực tại một cách riêng rẽ, mà chỉ là bóng ảnh của rất là nhiều cái thực tại sinh khởi và diệt đi, như vậy, chứ không thể kinh nghiệm một cách riêng rẽ một cái một. And the truth is now in this moment only, from moment to be known. Và sự thật thì nó đang hiện diện ở ngay khoảnh khắc này, và từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác có thể được nhận biết. Is there enough hearing about the teachings, about the truth now? Chúng ta nghe pháp vậy đã đủ chưa về sự thật hiện giờ? Enough? No, Ajahn. Or not yet? Never enough. That's why without all these words, the lopa and ignorance take us away from this moment all the time, in a day or in a week. Nếu không có những lời này thì tham ái, vô minh sẽ kéo chúng ta ra khỏi sự thật suốt cả ngày, suốt cả tuần. May I have a question on Upanishaya Gochara? Does it refer only to the development of understanding, accumulation of understanding about the objects, or Upanishaya Gochara? Yes. Okay. What is Nisaya and what is Upa? So it is Upanisaya Gochara, and Gochara is the object, which we don't talk about any object, but we just talk about the object which should be the Upanisaya Gochara. Because, okay, translate, please. Ok, vâng ạ, vừa rồi có đặt câu hỏi về cái cụm từ Upanishaya Gochara, thì Ajahn có giải thích, có bắt đầu triển khai là chúng ta cần phải hiểu rõ là Gochara có nghĩa là gì. Gochara nó có nghĩa là đối tượng hay là trần cảnh. Còn Upanishaya thì nó bao gồm hai từ là Upa và Nisaya, thì từng từ trong đó có nghĩa là gì? So the Gochara, Upanishaya Gochara, is the object that should be kept
and developed on and on in order to understand the truth. Cái từ khi nói đến Upanishaya, Gochara tức là nói đến những cái đối tượng nó cần phải được duy trì để phát triển cái hiểu biết về sự thật. So the truth of the five khandas should be the Upanishaya Gochara, to be conditions for Chitta to have it in a life, from life to life, on and on, so that it can be known as it is, one by one. Như vậy sự thật về ngũ uẩn cần phải là Upanishaya Gochara để hiểu biết về nó có thể được phát triển từ kiếp này sang kiếp khác. Hardness is now appearing, but there is the idea of something hard. The idea of something hard is not the Upanishaya Gochara, but the hardness which is no thing at all in it. It's only a reality which appears as hardness that should be Upanishaya Gochara. Bây giờ đang có đặc tính cứng xuất hiện, nhưng mà nếu như đặc tính cứng chỉ là một cái gì đó thì nó không phải là đối tượng của thực cận, mà nó chỉ là đối tượng bình thường. Chỉ khi nào mà đặc tính cứng được hiểu là vô ngã, là không có ai ở đó cả, thì lúc đấy nó mới là Upanishaya Gochara. At moment of seeing, the reality which experiences should be the Gochara to have more and more developed object of the development of understanding it as just that which can experience. No matter seeing, moment of seeing or hearing or thinking. Và những cái khoảnh khắc của thấy hay là của nghe thì nó có thể là Upanishaya Gochara khi nó được hiểu là nó là đối tượng, nó chỉ là cái kinh nghiệm, cái loại thực tại kinh nghiệm là danh. So now you know what is meant by Upanishaya Gochara. Và như vậy thì bây giờ bạn đã biết được là thế nào là Upanishaya Gochara. So like when in the discussions like this, and Ajahn talked a lot about the realities that are appearing, if there's moment of understanding of any reality that is appearing, then we can say, is it Upanishaya Gochara? When there is the nimitta and takes nimitta as something, or that is not Upanishaya Gochara, but the understanding that it is the moment of touching. Without touching, that cannot appear at all. So the understanding, the object is the same, but the understanding as it is, not as it was taken long time ago as something. So what should be the Upanishaya Gochara? Even the object is the same. Ví dụ như là bây giờ thì có sự xúc chạm, và cái mà được xúc chạm thì nó vẫn là cứng, nhưng mà nếu như nó bị cho là một cái gì đó thì khi đó không thể nói đến Upanishaya Gochara, và chỉ khi nào mà nó được hiểu đúng bản chất của nó thì lúc đó mới có Upanishaya Gochara. Point is that it has to be referring to understanding, because Nisya is support, Upa, strong, the object which is the strong support for understanding. Và như vậy thì khi nói đến Upanishaya Gochara là chỉ nói đến cái đối tượng của hiểu biết, bởi vì từ Upa có nghĩa là mạnh, và Nisaya có nghĩa là phụ thuộc hay là hỗ trợ, thì khi ấy là nói đến những cái đối tượng nó hỗ trợ cho hiểu biết. So if there's no understanding and one hasn't heard anything about the teachings and one hears the word sound, it cannot be Upanishaya Gochara because it's just conventional idea of sound. But if one has heard the teachings and there's a reminder that it's just sound that's heard, then that word sound at that moment can be
representing reality can be Upanishya Gochara right then and now for understanding. Okay. Ví dụ như là cái từ âm thanh, nếu như một người chưa nghe pháp thì nghe cái từ âm thanh vậy nó không thể trở thành, nó không thể là Upanishya Gochara, tức là cái sự tích lũy về đối tượng. Nhưng khi mà một người đã được nghe về bản chất của âm thanh rồi, và khi mà nghe từ âm thanh mà nó được hiểu đúng thì lúc đó có cái sự tích lũy hiểu biết về đối tượng. And any level like intellectual understanding is also Upanishya Gochara. Yes, it's referring to the intellectual understanding of realities which are heard and considered as condition for understanding. So the words about the truths now are Upanishya Gochara for understanding when it arises. But for someone who is just listening and doesn't understand anything about the meaning, then it cannot be Upanishya Gochara because it's just meaningless. Vâng, vừa rồi cũng có hỏi bà là thế như vậy là hiểu biết ở mức độ tư duy thì nó cũng chính là cái Upanishya Gochara có phải không? Thì bà bảo đúng như vậy. Ví dụ như là hiện giờ khi mà chúng ta được nghe những cái lời về sự thật thì chúng ta có cái hiểu biết về những cái lời đó, thì những cái từ đó nó chỉ đến sự thật, nó làm duyên cho hiểu biết, thì lúc đó có Upanishya Gochara. Nhưng nếu như một người mà hoàn toàn không có biết về sự thật thì mặc dù cũng nghe những cái lời đó nhưng mà nó sẽ không có cái gọi là Upanishya Gochara. That's why one can read stories about Roja and others in the Vinaya, or read various suttas, or even read all the details in Abhidhamma and Pali. But if it's not a condition at all for understanding, then it's not Upanishya Gochara. Chính vì thế nên là dù là ta có đọc những cái chi tiết như là về Roja trong cái bài vừa rồi nằm ở trong tạng luật, hay là đọc tạng kinh hay là tạng vi diệu pháp, đọc rất là nhiều chi tiết, nhưng mà nếu như những cái từ đó nó không đem đến cái sự hiểu biết đúng thì bản thân những cái việc đọc toàn bộ như vậy nó không phải là Upanishya Gochara, tức là nó không có cái sự tích lũy của trí tuệ khi chúng ta đọc những cái từ đó. So it's the understanding of the meaning of those realities which accumulates in this way, so that that object, for example, sound rightly understood, becomes more and more familiar as object of understanding. Chính vì vậy nên là những cái nó có thể nói đó chính là cái sự tích lũy của hiểu biết đúng về ý nghĩa của những từ đó. Ví dụ chẳng hạn như ta nghe âm thanh thì có cái hiểu biết đúng nó được tích lũy do đã từng hiểu đúng về nó, thì cái đó nó chính là nhờ đã nghe và hiểu ý nghĩa một cách đúng đắn thì có cái sự tích lũy. Mỗi khi chúng ta nghe những cái từ đó thì cái hiểu biết đúng về cái thực tại đó lại có thể được tích lũy thêm. And that's why we discuss and consider the meaning of each word so carefully, so that that understanding of that reality intellectually in the beginning accumulates on and on and on until it conditions the direct understanding and eventually realization and so on, like for Roja. Chính vì vậy nên là chúng ta được nghe về từng từ một và chúng ta suy xét rất là kỹ càng về ý nghĩa của từng từ một để nó thực sự trở thành đối tượng của hiểu biết, để dần dần cái hiểu biết ấy được tích lũy khi mà chúng ta thảo luận hay là nhắc đến những cái từ đó, bởi vì nó chỉ đến thực tại và cuối cùng trở thành một bậc thánh tu đà hoàn như là Roja. So it always has to begin with the understanding of the meaning of the meaning of the reality as just Dhamma, which is anatta, which accumulates, not just the accumulation of words and terms and details. Chính vì vậy nên là cái quan trọng đó là hiểu được cái ý nghĩa về thực tại
bởi vì những cái từ đó đều biểu trưng cho thực tại. Nên là khi nghe những cái từ đó, quan trọng là để hiểu những cái thực tại mà cái từ đó biểu đạt, chứ không phải là chỉ đơn thuần là tích lũy thêm những cái ngôn từ hay là những cái thuật ngữ. So the Upanishad is the understanding of what reality as it is. So it is the characteristic of a reality. For example, there is touching, and the characteristic of the experiencing and the characteristic of hardness are different. So at moment of touching, without understanding, there cannot be Upanishad because each word of the Buddha is the word of Panya, right understanding and the truth of it. That's why the characteristic, the true characteristic of a reality, which one has known from hearing and considering, and know that that is the Khojara, the object of Panya, to develop, to understand the characteristic as no one, no self at all. Hardness is there. Usually it is my arms or my leg, but actually to understand that actually nothing can be there except the hardness and the experiencing of hardness. And these are the characteristics of realities, because hardness is real, and it's the reality which can be known that it's not anything at all. So it can be Khojara, the characteristic of a reality which is known as no one, no self, is Upanishad Khojara. No matter it is Chitta, Vedana, Sanya, or Sankhara, and even the moment of hearing, sound, no story, no word, only sound as just that which can be heard, is a characteristic of a reality, the Khojara, which should be developed in order to understand it as Upanishad whenever, any moment when it's there. Otherwise, we talk about understanding hardness as hardness, just talk about that. But the characteristic of hardness does not appear as just only a characteristic which is experienced. See, that's why what is meant by the teaching of the Buddha is the understanding of the reality. Each word of him of shows the anotherness of reality. So the Upanishad Khojara is understanding the anotherness of the reality. Thank you. Vâng, vừa rồi Ajahn cũng nói một đoạn khá dài, và cái điểm mà Ajahn muốn nhấn mạnh trong cái đoạn vừa rồi đó là nói rằng khi mà nói đến cái đối tượng ở đây thì chúng ta cần phải hiểu là đó là nói đến đặc tính. Ví dụ như ở cái khoảnh khắc của xúc chạm thì có cái đặc tính của cái kinh nghiệm, tức là thân thức, và cái được kinh nghiệm, ví dụ như là đặc tính cứng, thì đó là hai cái đặc tính. Và hai cái đặc tính đấy có thể là đối tượng của hiểu biết. Như là vừa nãy Ajahn cũng đã nói là âm thanh hay là cứng hay là chạm thì thông thường nó đều diễn ra suốt cả ngày, nhưng mà bình thường thì nó không phải là đối tượng của hiểu biết, bởi vì luôn là có ý niệm về ai đó, tôi xúc chạm, hay là đây là cái gì đó, hay là âm thanh là một cái tiếng gì đó, thì đó không phải là đối tượng của hiểu biết. Nhưng khi có cái hiểu về cái tính chất đó là vô ngã, là không phải là ai cả, thì sẽ hiểu rằng là đó chính là cái đối tượng để cho hiểu biết được tích lũy. Và như vậy thì có hai ý mà Ajahn muốn nhấn mạnh là thứ nhất là khi nói đến đối tượng ở đây thì chúng ta phải hiểu là đó là cái đặc tính của những cái xuất hiện, và thứ hai của thực tại, và thứ hai đó là cái mà được hiểu đó là cái bản chất vô ngã của những thực tại ấy. Và bất cứ cái gì khi mà chúng ta nghe về nó, nếu như với hiểu biết, dù là tâm, là thọ, là tưởng, là sắc hay là hành, thì đều
nếu như được hiểu đúng thì lúc ấy đều có, nó là đối tượng của hiểu biết được tích lũy. And to understand each word of the teachings only can be conditioned for the development of understanding the truth that actually there's no one, no self at all. Otherwise, we just read and pass on without seeing the value of it. But to understand even the difference between Aramana as Pakatupanisya, but this is Upanisya Kojara. Vâng, vừa rồi thì Ajahn có nói là khi mà cái giáo lý của Đức Phật thì đều phải là giúp để hiểu đúng về các thực tại, về bản chất vô ngã của chúng, và nếu không thì chúng ta sẽ không thể hiểu rõ được. Ví dụ như là rồi Ajahn có nói đến Pakatu Upanisaya, Araman, về cảnh cận y duyên, cảnh cận y duyên, và khi nói đến Upanisaya Gochara, tức là không hiểu được sự khác biệt giữa hai cái đó, bởi vì Upanisaya Gochara là chỉ nói đến tích lũy của hiểu biết mà thôi. So each word should be studied very carefully to understand deeper and deeper. Vì vậy mỗi một từ sẽ cần phải được tìm hiểu thật là kỹ càng để có thể hiểu sâu hơn và sâu hơn nữa. So from now on, whenever there is the word, when hearing this word, there is the understanding of the difference between the common Pakatupanisya Pachaya and Upanisya Kojara. Và từ bây giờ khi mà chúng ta nghe đến cái từ chẳng hạn Upanisaya Gochara và Pakatu Upanisaya Pachaya, tức là thường cận y duyên, và cái Upanisaya Gochara là cảnh trần thường cận, có thể dịch ra là như vậy, thì chúng ta biết sự khác biệt giữa hai cái cụm từ đó là gì. So we just talked about the Pakatu Upanisaya Pachaya, and that's also Aramana, right? And it can be object of attachment or whatever, but when we talk about Upanisaya Gochara, is only object of understanding. To understand the truth, the characteristic of reality as not self. Vâng, tại vì khi mà nói đến cái cảnh cận y duyên thì khi đấy nó có thể là đối tượng của cả dính mắc, của cả bất thiện. Nhưng mà khi nói đến Upanisaya Gochara thì nó là cảnh cho hiểu biết. Nó vẫn bình thường, nó cũng có thể là cảnh cho bất thiện, nhưng mà khi mà nói đến cụm từ đó là nói đến cảnh cho hiểu biết. Và Ajahn có nói thêm rằng là để hiểu rằng Pháp là vô ngã. There must be Pakatu Upanisya Pachaya any moment, natural way of it to support naturally, but the understanding of the teachings of the truth of the reality, and that reality begin to be Pakatu Upanisya Kojara. Otherwise, it's just only the natural support from any moment, Pakatu Upanisya Pachaya, anything. But when we talk about the Pakatu Upanisya Kojara, it means the Kojara, which when it's known and Panya develops, it can lead to understanding clear about each characteristic of our reality as not self. Cái gọi là thường cận y duyên Pakatu Upanisaya Pachaya thì nó có mặt ở hầu hết mọi khoảnh khắc, bởi vì nó hỗ trợ cho các pháp sinh khởi. Thế nhưng mà khi mà ta dùng đến cái từ là Pakatu Upanisaya Gochara thì lúc đó chỉ đang nói về cái sự tích lũy của hiểu biết với đối tượng trở thành cái sự hỗ trợ cho hiểu biết được phát triển. Nói một cách chính xác hơn là cái đối tượng ấy nó là hỗ trợ cho hiểu biết được phát triển. For example, now one may hear
a sound that's very desirable, or taste something, taste a drink that's very desirable, that object, the clinging to that object accumulates naturally in a day. So by Papadu Panisya Pachya, there's more and more clinging to that particular sound or that particular taste of that drink. Ví dụ như là chúng ta có thể nghe một cái âm thanh rất là khả ái, hay là uống một cái vị nào đó rất là ngon, ví dụ như là vị kem chẳng hạn, thì khi mà có cái sự dính mắc với cái vị đó thì nó được tích lũy, và để muốn lại tiếp tục lần sau lại có cái sự dính mắc với cái vị đó tiếp, và cái đó thì được gọi là Pakatu Upanisaya Pachaya, tức là thường cận y duyên. Là trong cái trường hợp của kể cả bất thiện thì nó cũng được tích lũy như vậy. Last week, one of our friends here asked what the danger is in killing. Now there's no killing, but even when the attachment to particular sounds or tastes is accumulating, or the annoyance with some object is accumulating, it's dangerous because it's leading away from the path, leading away from the development of understanding. Hôm trước thì trong buổi pháp đàm trước thì có một người có đặt câu hỏi về cái hiểm họa của sát sinh. Thì bây giờ không có cái sự sát sinh, nhưng mà những cái bất thiện, ví dụ như là sự dính mắc vào một cái vị nào đó, hay là cái sự khó chịu với một cái tiếng động hay là một cái đối tượng nào đó, thì nó cũng được tích lũy và nó nguy hiểm, bởi vì những cái khoảnh khắc đó nó đưa chúng ta xa khỏi con đường phát triển trí tuệ. So it depends on accumulations at this very moment, whether the sound heard is object of attachment, or whether it's Upanisya Gotra, object of understanding that it's just sound. It's not my sound or the sound of my voice, but it's just sound, just that reality which is heard for an instant and then gone, never to return. Và tùy thuộc vào tích lũy mà âm thanh hiện giờ có thể là đối tượng của dính mắc, như là âm thanh giọng nói của tôi, hay là nó là đối tượng của hiểu biết, không phải là giọng nói của tôi, hay là một giọng nói của ai đó, mà chỉ đơn thuần là âm thanh mà thôi. Usually whatever is heard is the object of attachment or ignorance or aversion, mostly attachment and ignorance. But occasionally there can be the remembrance, the accumulated remembrance that it's just that reality, world that is just heard for an instant and then gone, not someone's voice, not the traffic, not the air conditioning, but it's just sound which is heard. Thông thường thì tất cả những cái đối tượng đó đều là đối tượng của tham, sân hay là si, nhưng mà có thể cũng có những cái lúc thì những cái đối tượng đó xuất hiện và nó là đối tượng của hiểu biết, khi có cái sự nhớ tưởng về đối tượng đó một cách đúng đắn. Ví dụ như là âm thanh không phải là âm thanh của máy lạnh hay là âm thanh của xe cộ, mà nó chỉ đơn thuần là âm thanh là cái được nghe mà thôi. And it's so amazing at this moment that the whole world is just a moment of hearing of sound for an instant, on never to return, and then thinking about it, seeing of what is visible for a moment and then gone, just visible object that's seen, not anyone at all. Có thể có những cái khoảnh khắc của suy xét rằng ở cái thời điểm nghe âm thanh thì âm thanh là toàn bộ thế giới, hay là ở khoảnh khắc của thấy đối tượng thị giác thì đối tượng thị giác cũng là toàn bộ thế giới trong một cái khoảnh khắc rất là ngắn ngủi và không quay trở lại. And the rare moments of reflecting wisely about the world at this moment, the reality which appears now, is the Upanisya Gotra. That object is the Upanisya Gotra, and it leads to the accumulation of more understanding. Và những cái khoảnh khắc hiếm hoi của hiểu biết đó thì khi đó đối tượng đó đã là đối tượng của sự tích lũy hiểu biết mà chúng ta gọi là Upanisaya Gochara. So it's different from Aramana Upanisya, which, as Tom mentioned, could be the object of
desire, the object of attachment, not necessarily the object of understanding at all. Vì vậy nên nó khác với cả cái cảnh cận y duyên Aramanu Upanishaya, thì nó là có thể là đối tượng của dính mắc, không phải là của hiểu biết. And it's different from support condition, which refers to any accumulation of any tendency at this moment. Và nó cũng khác với Pakatu Upanishaya Pachaya là thường cận y duyên, là cái duyên nó rộng hơn, nó chỉ đến cái sự tích lũy của bất cứ cái gì, và nó hỗ trợ, nó cái sự hỗ trợ cho cái sự sinh khởi của bất cứ pháp nào. For example, the attachment now, or the memory now, the memory of the sounds or the words, or the feeling now, or the thinking now, all of these are conditioned by Pakatu Upanishaya Pachaya, no matter they're kusala or akusala. Và ví dụ như bây giờ khi mà nghe âm thanh, hay là nhớ về một cái âm thanh nào đó, hay là nhớ đến điều gì đó, thì nó đều được duyên bởi Pakatu Upanishaya Pachaya. Nó là một cái duyên rất là rộng. But the Upanishaya Gotra that Tham asked about just refers to the object of understanding at this very moment, and that understanding of that object can accumulate so that it becomes firmer and firmer. Nhưng mà cái đối tượng mà trong cái nghị từ Upanishaya Gochara mà vừa rồi cô Tâm có đặt câu hỏi, thì nó chỉ là đối tượng của hiểu biết, và ở cái khoảnh khắc đó thì hiểu biết được tích lũy đối với đối tượng đó và nhờ đối tượng đó. So if we hear again that sound is just that which is heard now, no one in it, no thing in it, the understanding that it is just the world of sound, that understanding accumulates and it becomes more and more familiar with the reality, with the sound as it is. Nếu như ở khoảnh khắc này có cái hiểu là cái âm thanh nó chỉ là âm thanh, thì khi đó cái hiểu biết đó nó được tích lũy và nó càng trở nên quen thuộc hơn một chút với cái đối tượng là âm thanh. And this is very naturally, any understanding has to be natural. It's the opposite of trying to get it, trying to focus on it, trying to understand. Và nó đều rất là tự nhiên, và sự phát triển hiểu biết thực sự thì đều phải như vậy, rất là tự nhiên. Nó hoàn toàn đối nghịch với cố dành để bố thí, hay là cố để chánh niệm, hay là cố để tinh tấn, vân vân. It's a natural understanding that the sound is just the Dhamma, just that which is heard, no thing, no self, and that understanding develops and accumulates until it becomes the direct understanding of that Dhamma as it is. Cái hiểu biết rằng hiện giờ âm thanh chỉ là âm thanh, nó sinh khởi một cách rất là tự nhiên, và nó cứ tích lũy dần dần cho đến một thời điểm nào đó thì âm thanh có thể được kinh nghiệm trực tiếp đúng như nó là. Thank you. Thầy Như Hòa có câu hỏi không? Hội chúng mình có ai có câu hỏi gì không ạ? So the word for today is Upanishaya Gochara. Vậy thì hôm nay cái từ khóa cho ngày hôm nay là Upanishaya Gochara. Yes. So the discussions, not only but during the discussions, it's time for moments of Upanishaya Gochara. That's right. Yeah. But when it's not the understanding of the characteristic, it's only understanding the meaning of Upanishaya Gochara.
Vâng, vừa rồi còn hỏi với Ajahn là vậy thì những cái buổi pháp đàm tất nhiên là không chỉ trong những buổi pháp đàm, nhưng mà những cái buổi pháp đàm này là những cái thời điểm hay là những cái cơ hội để có những khoảnh khắc của Upanishaya Gochara. Và Ajahn nói là như vậy thì như hiện giờ là mới chỉ hiểu nghĩa của từ Upanishaya Gochara chứ chưa phải là hiểu cái đặc tính của Upanishaya Gochara. And when there is the moment of direct awareness, the Upanishaya Gochara begins to develop as the path. But without the understanding intellectually, it's impossible to understand the characteristic of any reality as it is as not self. Và ở những khoảnh khắc nào mà có chánh niệm trực tiếp về thực tại thì ở những thời điểm đó có cái sự phát triển của Upanishaya Gochara như là một phần của con đường chánh đạo. Và nhưng mà nếu như không có hiểu biết ở mức độ tư duy thì sẽ không có cái sự tích lũy hiểu biết về đối tượng như là một phần của con đường chánh đạo. So each word of the Buddha represents the truth of a reality when there is understanding. Mỗi một lời dạy của Đức Phật thì đều biểu đạt thực tại khi có hiểu biết đúng. So is the understanding of the characteristic of a reality right now or not yet? Such a Barami is there. Vậy hiện giờ có hiểu biết về đặc tính của thực tại hay không, hay là không có? So when you are talking about understanding of the characteristic of realities, do you mean the direct understanding? Little by little, because from intellectual understanding, it conditions a moment of direct awareness with understanding, always with understanding. Ajahn bảo đấy là một cái quá trình nó từ từ dần dần, bởi vì ở cái khoảnh khắc của kinh nghiệm trực tiếp thì có chánh niệm về thực tại, nhưng mà đi kèm với hiểu biết, và nó là khoảnh khắc nào cũng phải là đi kèm với hiểu biết thì mới có cái sự phát triển của chánh niệm, hiểu biết về hiểu chánh niệm về thực tại. When we talk about the Upanishaya Gochara, it's just the only that which is not precise yet, because it's only intellectual level. Như vậy hiện giờ khi chúng ta nói về Upanishaya Gochara thì nó vẫn chưa phải là cái hiểu biết một cách chi tiết, bởi vì là hiện giờ nó vẫn ở mức độ tư duy mà thôi. So object always appears, but not as it is, but from having the intellectual understanding firmly enough, then it conditions the moment of direct awareness, and that moment is the development of Upanishaya Gochara. Và đối tượng thì nó không không phải lúc nào cũng xuất hiện như nó là, nhưng mà khi mà chúng ta hiểu hơn về đối tượng, về các thực tại, thì dần dần nó sẽ làm duyên cho khoảnh khắc kinh nghiệm trực tiếp về thực tại, và khi ấy thì có cái Upanishaya Gochara, tức là cái tích lũy trí tuệ về đối tượng, hiểu về đối tượng đó. Otherwise, it would be just intellectual understanding, but it cannot be more. It's just like remember the word and the meaning. Bởi vì nếu không thì sẽ chỉ có là nhớ về những cái nghĩa của từ và ngôn từ mà thôi. Until it relates to higher level of Gochara. Cho đến khi nó dẫn tới cái mức độ cao hơn của
sự tích lũy hiểu biết về đối tượng. So today we just talk about the first, the Upanishad. Và hôm nay chúng ta mới nói về the first of Kojra. The first Gotra, first of three Gotra. Ok. Có 3 cái loại tích lũy về đối tượng, thì hôm nay chúng ta mới nói về cái tích lũy đầu tiên mà gọi là Upanishad Gochara. The object that should be remembered its characteristic as not self. Đó là nói về các cái đối tượng, các cái thực tại mà cần phải được nhớ về đặc tính của nó là vô ngã. Okay, so this is the first level, to remember intellectually about the realities that appear now as not self, as just Dhamma. And the very important point that Ajahn mentioned was that each word of the Buddha represents a reality. When there is understanding, we have all the words of the Buddha and Vinaya, the Sutta, Abhidhamma, reality. Và một cái điểm rất là quan trọng mà Ajahn vừa mới nhấn mạnh, đó là tất cả những cái lời dạy của Đức Phật đều chỉ tới hay là đều biểu đạt đặc tính của các thực tại, dù là nó ở trong kinh, ở trong tạng luật hay là tạng vi diệu pháp. So the important point today is that, starting with the passage, that whatever the Buddha taught is about realities, but it depends on the understanding of the reader or the listener, whether there's any understanding of that reality, whether there's any Upanishad Gotra when reading or hearing about different realities. Và như vậy ngày hôm nay thì chúng ta bắt đầu với cái việc tìm hiểu về một đoạn nằm ở trong tạng luật, và như vậy nó kết nối với cả cái phần thứ hai, đấy là dù là chúng ta đọc về những cái đoạn đó, nhưng mà tùy thuộc vào cái sự hiểu biết mà có cái Upanishad Gochara hay không, có cái sự tích lũy hiểu biết về cái đối tượng là thực tại ở trong khoảnh khắc hiện giờ hay không. So the Buddha's teachings about reality are so great and so amazing when there is understanding, even a little right intellectual understanding. But if it's just read with attachment and ignorance, nothing great, nothing amazing at all. Và giáo lý của Đức Phật thì vô cùng vĩ đại và đáng kinh ngạc khi mà nó được đọc với hiểu biết dù là chỉ ít ỏi mà thôi. Nhưng mà khi mà vẫn những cái lời dạy ấy của Đức Phật được đọc với dính mắc và vô minh thì nó có vẻ như chẳng có gì là vĩ đại, chẳng có gì là ghê gớm lắm. So whatever we read, whatever we consider, no matter it's about dana or about the monks or about sound, it all comes back to the chitta now, whether there's any understanding or not at this very moment. Vì vậy dù chúng ta đọc về bất cứ cái gì, đọc về vị sư, đọc về âm thanh, đọc về gì nữa, thì tất cả đều quay trở lại với liệu có cái hiểu ở trong khoảnh khắc hiện tại hay không, tâm ở trong khoảnh khắc hiện tại hay là bất cứ cái thực tại nào ở trong cái thời điểm ấy. And I think this is the main point that is being stressed today, and I think next week Ajahn would like to talk more about the other two, or the next Gotra, Araka Gotra and Upanibandha Gotra, but next time. Và đó là cái điểm mà Ajahn muốn nhấn mạnh tới trong buổi pháp đàm hôm nay, và tôi nghĩ rằng là tuần sau thì Ajahn sẽ nói tiếp đến 2 cái loại Gochara tiếp theo. Vừa rồi thì cô đã nói cái từ Pali, nhưng mà chắc là tuần sau thì chúng ta sẽ được nghe vì cái âm thanh nó không được rõ lắm ạ. Yes, thank you so much.
Không biết là vâng, không biết Ajahn còn ở đó không nhỉ? Thế thì nếu như mình không có câu hỏi nữa thì mình có thể cảm ơn ông bà. Nếu mà bà không nói gì nữa thì mình cảm ơn ông bà rồi mình tiếp tục buổi sau nhỉ? Có ai còn hỏi gì nữa không ạ? Thanh Tâm định nói gì đúng không? Chưa nghe thấy tiếng em. So any Upanishya Gotra now? Any reality that's object of understanding or just ignorance as usual? Vừa rồi và Sarah có hỏi là hiện giờ có đối tượng của hiểu biết nào được tích lũy không? Hay là vẫn là chỉ là đối tượng của dính mắc và vô minh như là bình thường? Because life is just at this very moment now, but no one can make understanding happen. It just depends on conditions. So no point in fretting or minding or being concerned at all. Just depends on conditions. We don't know what the next chitta will be, whether it will be with understanding or attachment, because it's anatta, not anyone who can make it any other way. Nhưng mà nếu như vừa rồi cũng không có hiểu biết thì cũng không có vấn đề gì cả, không cần phải bận tâm hay là lo lắng về việc đó, bởi vì không ai có thể làm cho hiểu biết sinh khởi. Nó phải diễn ra một cách rất là tự nhiên. Không ai biết được khoảnh khắc tâm tiếp theo như thế nào, có thể là sẽ có hiểu biết, và các pháp là vô ngã, chúng ta không thể làm được gì cả. And so the understanding, the Upanishya Gotra, the understanding of dhammas as anatta has to develop with detachment, the opposite of minding or wishing or trying to have more dana or understanding. That's not the way at all. Cái sự con đường phát triển trí tuệ là cái con đường với sự xả ly, và vì vậy nên là không cần phải bận tâm hay là lo lắng. Nó đối nghịch với tất cả những cái bận tâm hay là lo lắng hay là mong muốn gì đó, chẳng hạn như mong muốn hiểu biết hay là mong muốn bố thí, nó hoàn toàn đối nghịch với những thứ như vậy. As Ajahn always reminds us, each moment, each reality arises unexpectedly by its own conditions, and we never know at the next moment whether to be seeing or hearing or thinking with kindness, thinking with attachment, because each reality is a condition not belonging to me or anyone else. Như là Ajahn vẫn thường nhắc nhở chúng ta là tất cả các cái pháp nó sinh khởi đều hoàn toàn nằm ngoài mong đợi, như là những khoảnh khắc tiếp theo sẽ là cái thấy hay là cái nghe thì không ai biết được, không ai dự định hay là lên kế hoạch được cho việc đó, bởi vì tất cả các pháp đều không phải thuộc về ta và nằm ngoài sự kiểm soát. And as we've discussed so much, it's a relief because nothing to be done, no one to do anything. It's just seeing arises, it arises. If attachment arises, it arises. Whatever arises by its own conditions. No one to do anything, no practice to be followed at all. Và như là chúng ta đã thảo luận với nhau rất là nhiều, nhắc nhở nhau rất là nhiều rằng và đó là như là một cái sự được bỏ đi một cái gánh nặng, bởi vì không có cái gì để làm cả, không có cái gì để thực hành hay là phải làm một cái gì đó, bởi vì các pháp nó diễn tiến theo cái tiến trình tự nhiên của nó. So we look forward to seeing you all next week. And thank you very much, Ajahn. Sawadika. Sawadika. ทุกคนค่ะ Sawadika. Anumodana, Ajahn and John and Sarah, thank you very much. Thank you. For great discussion. Anumodana. Thank the next you. chapter. Yes. So see you next week. Sawadika. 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 Thank you. Sawadika. ขอบคุณมากค่ะ Okay. Bye bye. Vâng.